quá ngon. Đó, quay đầu xích. Ok, rồi bây giờ cứ bắt đầu từ trên đó xuống lại nhá. Không, mình xem cái máy nó thu vào thu ra đó chứ. Đó, bây giờ em nhả ra nè. Rồi, ok. Giờ em nhả nè. Rồi bắt đầu nhả đi. Đó. Bắt đầu quay cái máy xong bắt đầu quay xuống như này. Xuống dần xuống dưới. Xuống dần cái xích này. Rồi. Đấy, Gần tí. Hôm nay cái mặt dáng gì nó nhăn kia mà ấy.